Chồng đi du lịch nước ngoài, tôi bật khóc khi mở túi quà tặng bố mẹ vợ của anh ta. So với quà biếu bố mẹ chồng, quà mà chồng tôi biếu bố mẹ vợ quá là khác biệt. Tôi năm nay 33 tuổi, kết hôn được 8 năm. Trước đây vợ chồng tôi khi cưới khá vất vả, chật vật mưu sinh quyết tâm trụ lại thành phố sau khi tốt nghiệp đại học. Nhưng rồi mọi nỗ lực của cả hai đã mang lại thành quả, gia đình tôi khá dần lên và đến bây giờ đã có nhà riêng, xe ô tô. Chồng tôi từ chỗ chỉ là nhân viên giao hàng cho một công ty, học tập kinh nghiệm và quyết tâm làm giàu nên đã lấn sân sang kinh doanh. Công ty riêng của anh ấy dù chưa thực sự lớn mạnh nhưng tạo ra lợi nhuận hàng tháng đủ để gia đình tôi sống thoải mái, đầy đủ vật chất. Tôi cũng phát triển cơ hội của bản thân, có chỗ đứng trong công ty và mức lương hàng tháng cũng hàng chục triệu đồng. Dù chồng kiếm được nhiều tiền nhưng tôi vẫn chủ động trong chi tiêu hàng ngày của gia đình, lo tiền ăn học cho con. Chồng tôi cũng hay đưa tiền cho vợ, nhưng tôi muốn anh ấy dùng tiền để phát triển kinh doanh, làm những việc lớn như mua nhà, mua xe. Gần như là vợ chồng tôi độc lập về tài chính, tôi không can thiệp vào chuyện làm ăn của anh ấy, thu nhập bao nhiêu nhiêu cũng là tiền riêng của chồng. Công việc của chồng tôi khá bận nên tôi cố gắng sắp xếp mọi chuyện để lo cho gia đình. Thật may là mọi thứ đến nay đều ổn thỏa, tôi muốn chồng toàn tâm vào công việc làm ăn, thậm chí đi du lịch, đi ăn nhậu ngoại giao, tiếp xúc khách hàng, đối tác. Bởi vậy chồng cũng tin tưởng, hài lòng về vợ, không có bất cứ phàn nàn, trách móc nào. Mọi thứ đang yên ổn, viên mãn, bỗng dưng gặp sóng gió cũng chỉ vì cách hành xử của chồng với nhà vợ. Cách đây 2 tuần, chồng tôi có chuyến đi du lịch với đối tác làm ăn. Khi trở về anh ấy vui lắm vì vừa trải nghiệm vùng đất mới, lại học hỏi cách kinh doanh từ các công ty nước bạn. Chuyện không có gì đáng nói nếu như sau chuyến đi này, chồng tôi mua rất nhiều quà cho vợ con và để điều bố mẹ hai bên. Khi về quê nội, chồng tôi mang rất nhiều quà, nào là rượu ngoại, nhân sâm, thực phẩm bổ dưỡng. Bố mẹ chồng tôi vui lắm vì con trai có hiếu, thường xuyên biếu quà và tiền. Nhưng khi đến nhà bố mẹ đẻ của tôi, được con rể đi du lịch về biếu quà, bố mẹ vợ vui lắm, tấm tắc khen con rể. Nhưng trước khi về tôi vì tò mò mà mở quà của bố mẹ ra xem. Lúc đó không có ai, chỉ có tôi và túi quà cất trong phòng ngủ của bố mẹ đẻ của tôi. Thật bất ngờ và phũ phàng, trong túi đó không có gì đáng giá, chỉ là gói kẹo, hộp bánh loại rẻ tiền trong nước sản xuất chứ không phải là mua bên nước ngoài. Cùng với đó là mấy thứ lặt vặt như dầu gội, sữa tắm, dao cạo râu của khách sạn. Tôi đoán là chồng tôi không dùng hết nên mang về để tặng cho bố mẹ vợ. Mới trước đó thôi, chồng tôi mua đủ thứ quà đắt giá để tặng bố mẹ, thì giờ đây chỉ là những thứ đồ lặt vặt rẻ tiền mà chồng tôi dám biếu tặng. Tôi thất vọng trước cách hành xử của chồng, mọi khi là lễ Tết chồng cũng thể hiện phân biệt đối xử với nhà vợ như vậy. Tôi cảm thấy thương bố mẹ đẻ, không mấy khi vợ chồng con gái về thăm, tặng quà, giờ lại thành ra thế này. Tối về nhà tôi có thắc mắc về chuyện quà cáp, chồng tôi lạnh lùng đáp trả, hay, tôi đi chơi về, mua gì, tặng gì là quyền của tôi chứ. Tại cô cứ bắt về nhà ngoại, chứ tôi đâu có muốn về đâu. Mà ông bà ngoại không nhận thì cứ ném ra ngoài đường, thế thôi. Tôi đều thế đấy, cô không muốn chung sống thì cứ ly hôn đi. Hai vợ chồng tôi to tiếng với nhau, chồng tôi tỏ thái độ coi thường nhà vợ, tuyên bố sẽ không về nhà ngoại thêm lần nào nữa. Tôi buồn, suy sụp trước cách hành xử của chồng. Tôi phải làm gì để chồng tôn trọng và có hiếu với nhà vợ? Nếu như anh ta tiếp tục phân biệt đối xử và coi thường nhà vợ, tôi nên làm gì? Hãy cho tôi lời khuyên.